Mùa hè rực lửa với biển xanh cát trắng, những câu chuyện tình lãng mạn, cảm xúc của tuổi trẻ. 8 bạn trẻ, 8 cá tính có cùng mục tiêu tìm kiếm một nửa của trái tim. Liệu họ có tìm thấy nhau? Và đặc biệt, Travel Loca sẽ đồng hành cùng các thành viên với chuyến du lịch cho cặp đôi bí ẩn nếu giữ bí mật được đến cuối chương trình. Huỳnh Tuyết Anh, 23 tuổi, công việc hiện tại là quản lý phát triển kinh doanh, đã trải qua 3 mối tình. Nguyễn Thành Tâm, 29 tuổi, hiện là huấn luyện viên thể hình, có 4 mối tình. Nguyễn Thị Mỹ Hà, 24 tuổi, công việc hiện tại là người mẫu ảnh và giáo viên dạy nhảy, trải qua 2 mối tình. Đoàn Tấn Nam, 27 tuổi, hiện đang làm quản lý công ty sự kiện, có 4 mối tình, không có nhiều thời gian dành cho chuyện tình cảm. Nguyễn Thiếu Lan, 21 tuổi, có nickname là Mèo, công việc hiện tại là người mẫu, có 1 mối tình, luôn quan niệm yêu đi rồi biết. Lê Quang Sơn, 26 tuổi, công việc chính là marketing, đã có 2 mối tình. Lê Tư, 24 tuổi, công việc chính là nhân viên tư vấn chứng khoán, nghề tay trái là người mẫu ảnh, đã có 2 mối tình. Nguyễn Quốc Thi, 29 tuổi, hiện đang là huấn luyện viên kickboxing, Muay Thái, đã trải qua 2 mối tình. Anh lớn, anh sống tới tuổi này rồi, anh hiểu, anh biết anh phải làm gì. Dùng cái từ đó em cảm thấy hay, tức là không nên kiểm soát mọi người. Tại vì không ai có quyền làm chuyện đó hết. Nếu thật sự mà ông muốn nói chuyện với em, ông đã chủ động rồi chứ không phải là ông đợi đến lúc mà bị ấy rồi ông đi thả thính cục bộ luôn em. Tụi em có được câu trả lời rồi. Ngày mai anh sẽ có cách sống phù hợp vậy. Ủng hộ anh với Thúy Lan không? Khi chuyện này không, em là Thúy Lan với Huy. Sau khi biết hoàn cảnh của Huy và nhận ra được sự chân thành của anh chàng với Thiếu Lan, Tuyết Anh đã ra sức ủng hộ Huy trước mặt Thiếu Lan. Hiện tại, Huy có vẻ đang là ứng cử viên có nhiều lợi thế hơn Tâm. Liệu Tâm sẽ làm gì để chiếm được trái tim Thiếu Lan trong những ngày cuối cùng của ngôi nhà chung? Còn anh chàng nam sẽ tạo những bất ngờ gì với 4 thành viên nữ? Anh chàng có thật lòng muốn tìm hiểu Thiếu Lan và Hà không? Con đường đi tìm tình yêu của các bạn trẻ rồi sẽ đi về đâu? Mời các bạn cùng theo dõi. Tối nay, các thành viên cùng đến tập luyện tại nơi làm việc của Huy. Và Lan luôn được Huy dành cho sự quan tâm hơn cả. Rồi vô. Vô hả? Rồi vô, anh đi đánh thẳng không? Đúng rồi, mạnh vô. Mạnh vô. Đúng rồi, đúng rồi. Mạnh vô 2 tay luôn. Nam vô, mạnh vô 2 tay luôn. Đúng rồi. Tiếp. Đúng rồi. Tiếp. Mạnh vô. Mạnh nè. Đây, em sẽ làm gì ta? Đầu tay. Mới xong rồi. Vô Nam, vô. Nam vô. Có vẻ Nam khá hứng thú với môn kickboxing, dù cho anh chàng không giỏi môn này cho lắm. Bắt đầu. Yeah. Vô. Mạnh vô. Đúng rồi. Tranh thủ lúc Huy không để ý, Tâm đã tiếp cận Lan. Bây giờ làm bạn gái của anh không? Anh giữ như vậy hoài. Em muốn từ bỏ luôn. Em còn chưa tập với Tường nữa mà sao dám tập cái này? Thì có anh đây rồi, có anh là cả thế giới, cứ để anh lo. Thôi bỏ đi. Em chỉ việc làm được thôi. Thôi bỏ đi. Em... Thấy nhẹ nhàng không? Thấy thích hơn Tường không? Đó. Anh là cái tường vững chắc nhất của em muốn gì nữa? Lúc Huy nhận ra thì đã muộn. Bị đau cổ chứ, tối nay bị đau cổ chết nó. Đau cổ, đau ở đây hả? Đúng rồi. Đây, ngồi xuống. Đang mệt thoải mái giống như là mình đông xong một buổi tập thì mình căng cơ. Cố gắng. Đã rồi mà sao anh biết mấy cái này? Em được học mà. Đã quá. Ủa lúc nào anh tập với khách hàng cũng vậy hả? Đỡ mỏi hơn nhiều á. Hay thật. Em cảm ơn. Thì lý do mình với Lan rất là hợp trong cái chuyện tập thể dục, tại vì cô
Lan là rất là thích tập thể dục, thì hai người là có một cái điểm chung, có một sở thích chung. Nhưng mình cảm giác là mình với Lan về sở thích thì mình rất là giống nhau, vì suy nghĩ cũng khá là đồng điệu. Nói chung là cảm thấy khi tiếp xúc rất là hợp, và khi mình gặp Lan mình thấy rất là vui. Hai người cũng rất là đều vui vẻ thoải mái với nhau, có thể chia sẻ rất là nhiều thứ. Khi mà mình tập mình quan sát cái cử chỉ, cái cách nói chuyện thì mình hiểu được là cô bé này rất là một người rất là nỗ lực và cầu tiến. Muốn làm một điều gì á thì phải làm cho hết sức hết mình, làm bằng cả trái tim, làm bằng cả nhiệt huyết. Thì cái đó là mình rất là trân quý điều đó, và tại vì mình cũng như vậy. Mày chơi trò nhiều kiểu hai người hết, hai người đứng nãy giống như nãy game show á, hai người đứng như nè, đứng mà chị nha, xuống nha giống như squat vậy á. Thì một cái đồ để giữa nè, cái khoảng cách giữa hai người là bằng nhau. Có một người trong tay kêu đầu là nắm đầu, kêu mông nắm mông, kêu chân nắm chân, cứ kêu á, bất chợt kêu chụp là phải chụp, ai mà chụp hụt là bị tét mông cả. Được không? Cái này hơi mỏi giò nha. Thì đó mỏi, nhưng mà để em là chân tay đi. Những người ai sẽ là người tét mông ai? Ok. Hả? Ê mọi người ơi, có tin mới nè. Bây giờ á, nếu như người nào thắng cuộc á thì sẽ có một cái voucher được giảm giá 50% khi book phòng khách sạn qua cái app Traveloka. Vừa được. Nhưng mà tối đa là khuyến mãi được quánh. Rồi, nếu bây giờ ai muốn chơi á thì Lan vô không? Vô. Em vô luôn đi. Lan vô luôn hả? Hay là có người lấy cho Lan rồi. rồi mọi người vào cuộc chơi. Mọi người ngưng cười, nín thở 2 giây để lấy tinh thần nè. 1, Lâu 2, với nghe cha. đầu, mông, đầu, mông, chân, chấp. Rồi ok. Ủa, 2 chiếc luôn Tại sao hả? có 2 chiếc? Tâm đã thắng, nhưng hình như có gì đó hơi kỳ lạ trong chiến thắng của Tâm. Quy danh lành đúng không? Hả? Quy danh lành đúng không? Đâu có đâu. Cái này là đó, đúng không? Mà đúng không? Ủa mày nhớ rõ ràng là Huy chụp đường này mà đâu ra an tâm. Anh con mắt của trọng tài thấy Huy rõ ràng. Anh đi chụp hả? Vậy hả? Chưa. Huy không quan tâm lắm đến chiến thắng. Phải chăng vì anh chàng đang vướng bận một nỗi niềm nào đó? Ok mọi người về ăn cơm đi. Em đâu phải làm gì chụp đâu. Cho khỏe. Tối hôm ấy, Huy đã nhờ Nam tư vấn. Thấy Lan có chị Tâm em dự đoán còn 2 ngày nữa nếu mà Tâm tỏ tình. Những gì em thấy em nghĩ là có thể là Lan sẽ nhận lời. Nhưng có câu là yêu thì dễ, quen thì dễ, mà giữ được bao lâu mới khó. Thì đó là cái giá trị mà em hướng em nghĩ đến đó. Đến được với nhau trong chương trình này mà không giữ được thì nó cũng nó cũng mất ý nghĩa. Nỗi bận tâm của Huy không chỉ có Lan mà còn có một người con gái khác. Anh nghĩ nếu mà Hà mà buồn thì trừ phi là Hà đã có kiểu là cảm tình với anh rồi. Đúng không? Em nghĩ phải dùng từ xíu là trừ khi là bắt đầu người ta thương anh nhiều nhiều rồi đó. Theo em nghĩ là nếu như mình không thích thì mình cứ thẳng thắn mà nói một cách để cổ không có hy vọng. Còn hơn cổ biết vậy, giống như cổ nói là anh đam phủ cổ từ đầu á, cổ dễ chịu hơn. Còn bây giờ anh làm dễ khiến cổ nghĩ rằng là anh cũng thích cổ nhưng mà anh lại thích cô gái khác nữa đâm ra. Anh đâu có nói là anh thích Hà, anh không hề nói anh cũng thích Hà, và anh cũng không có gọi là cái biểu lộ nào ra là anh thích Hà. Chính vì anh không nói gì hết mới khiến người ta nửa lo nửa mừng. Còn đây đang là ngôi nhà chung, bất kỳ hành động quan tâm gì đều sẽ có xu hướng khiến người ta nghĩ đó là sự quan tâm ở góc độ người nam và dành tình cảm cho người nữ, gọi là tán tỉnh xíu. Cho nên cái nó được tăng cái cấp bậc lên nhiều so với ngày thường, nhiều lắm luôn á. Cho nên cái gì con gái là nhạy cảm nữa. Nếu như bây giờ cái trạng thái mà anh lập lời và anh không có chủ động tấn công chú Lan á, thì cái kết có thể chú Lan sẽ nhận lời anh Tâm. Nhưng tồn tại bao lâu thì chưa chắc. Giai đoạn này là phải tấn công quyết liệt, thể hiện rõ. Bây giờ anh Tâm quan tâm Thiếu Lan đúng không? Anh thích thì anh bao giờ anh quan tâm Thiếu Lan. Để cho Thiếu Lan cảm giác rằng là đàn ông, thứ nhất là anh đủ dũng khí của đàn ông, rằng là anh dám đứng ra thể hiện sự quan tâm, dám cạnh tranh công bằng. Nhưng mà anh lại mang tiếng là cái thằng mà nuốt lời. Không có gì, nuốt lời chứ không quan trọng. Khi trong chuyện tình yêu mà sâu xé như vậy chắc chắn mình phải quyết liệt, rõ ràng. Phải đặt cái nào quan trọng hơn? Không phải đặt cái nào quan trọng, là nếu như bây giờ trong một bữa cơm nó hẳn luôn anh gắp đồ ăn cho Thiếu Lan, Hà sẽ tổn thương. Nhưng mà anh sẽ có người anh yêu, nhưng mà phải chấp nhận rõ ràng vậy. Anh rõ ràng vậy Hà sẽ buồn, nhưng mà còn hơn anh cứ lập lờ.
Và cái điều này nó cũng sẽ khiến cô gái mà có hai người đàn ông cùng theo đuổi họ sẽ đánh giá gì nè, anh thể hiện vậy rồi anh Tâm thể hiện kia. Chẳng hạn như bây giờ anh Tâm làm gì đó trên kênh đi, anh sẽ phản ứng ra sao? Phụ nữ không chỉ quan tâm với cái việc mà được người đàn ông A chăm sóc quan tâm, người ta còn quan tâm cả người đàn ông B khi đó phản ứng thế nào nữa. Cho nên anh cứ dành những cái gì chân thành nhất cho cô ấy thôi, thì cái kết sẽ là cái sự lựa chọn. Cô ấy sẽ hiểu rồi, cô ấy sẽ đưa ra sự lựa chọn đúng đắn hay không. Còn bây giờ á thì anh không làm gì, bóc điện thoại ra điện liền luôn. Bây giờ luôn hả? Ngay về luôn, nó lát em nấu cơm xong rảnh anh đi dạo với anh. Khoan, bình tĩnh anh làm vậy là chẳng khác nào là cái miệng đi trước cái não. Nói chuyện xong hết đi rồi vô nói tí cũng không muộn. Đang vân vân kiểu không biết phải bà Tuyết Lan này kiểu là đang thật sự gọi là có cảm xúc hay không thôi. Hỏi câu bằng thừa. Cái giai đoạn này phải nói là nếu anh hỏi em là anh với Tuyết Lan có tương lai xa duy trì lâu dài nếu như mà quen nhau hay không thì em còn thấy được, chứ còn giai đoạn này là ai mà thấy hơi thích thì bắt đầu người ta mới tìm hiểu, chứ giờ kêu bắt anh muốn cái kiểu mà con người ta phải yêu anh liền, yêu dữ dội, yêu mãnh liệt, yêu cuồng say ông nội đâu ra yêu chưa được. Sai lầm sao mà gì nó lại cái vế nãy. Cái vế này bây giờ anh có tiến xa được hay không là do mình đó. Có tiến xa và giữ được hay không, lâu hay không, nó bao gồm là công việc cuộc sống của hai đứa, rồi tính cách, cái sự chịu đựng của nhau, rồi cái môi trường làm việc, cái thời gian gặp nhau. Rồi anh phải đặt ra, ví dụ như anh thử hỏi bản thân mình, cô ấy bận nhiều khi 2 tuần mới gặp một lần thì có ok hay không? Cô ấy sống trong cuộc sống nó hào quang, nó đầy rẫy cái người đón đưa như vậy. Anh có chịu được cảm giác khi mà anh đang ở phòng tập mệt mỏi mà cô ấy thì đang ở một cái đêm diễn kết quốc hoành tráng hay một cái bữa tiệc đó, anh gọi cô ấy không thể bắt máy, anh ơi em đang bận gì đó kiểu, anh có chịu được cảm giác đó hay không? Đó. Thì khi mà quyết định theo đuổi quá nó có và để duy trì và để đảm bảo duy trì được lâu dài đó, thì em khuyên anh theo cái góc độ mà em đã từng trải, từng quen nhiều cô gái trong cái lĩnh vực này thì em nghĩ là chúng ta không chỉ yêu cô gái đó mà phải hiểu được, chấp nhận, cảm thông được cái cuộc sống của họ nữa. Để chẳng hạn như cái hôm mà cô ấy đi chơi, đi tiệc hay đi kết quốc gì đó, anh sẽ không bao giờ thấy ghen hay thấy mệt mỏi, mà thậm chí là khi cô ấy diễn xong anh đã đứng sẵn ngoài để đón cô ấy về. Cái cảm giác họ cần là như vậy, họ cần một người đàn ông cho họ cảm giác an toàn, cảm thông cho họ lúc mà họ đi diễn, sống cái cuộc sống nó xô bồ như vậy, và sau đó cuối cùng là bảo vệ họ, cho họ cảm giác an toàn là anh đứng đón họ về. Anh nghĩ có đủ rộng lượng như vậy, anh có đủ quỹ thời gian để làm điều đó hay không? Thực ra cô ấy có thể tự chăm sóc bản thân mình, cô ấy tự đi về được, tự hết tất cả mọi thứ vô tư. Nhưng có một cái người đàn ông bên cạnh để làm gì? Để được đón, đưa lúc đó để được chăm sóc vậy đó. Và trong cái mối quan hệ với những cô gái như vậy, thường anh phải chấp nhận một điều là cô ấy sẽ là trung tâm của vũ trụ và anh sẽ phải xoay quanh cô ấy khá là nhiều. Anh có nhắm anh thích nghi nổi về cuộc sống cô ấy khi yêu cô ấy hay không? Anh có nhắm anh chịu được tất cả những gì mà cô ấy có hay không và cô ấy muốn? Cái đó mình phải muốn ở đây, nếu em nói thẳng là không phải vượt chất là thứ hai có thể tự lo lắng được cho mình nếu như cô ấy quyết định yêu anh. Cái em nói về chấp nhận cô ấy đó, về như em nói, sự bao dung, sự rộng lượng, sự thấu hiểu, sự cảm thông, sự bảo vệ, sự cãi nhau mà đôi khi cô ấy sẽ ngang bướng, anh sẽ dùng xuống, anh để cô ấy đúng được, rồi sau đó em bỏ qua rồi chấp nhận đến mức như vậy đó. Một cá tính của Thúy Lan, môi trường sống làm việc một cô gái xinh đẹp như vậy thì người đàn ông của cô ấy phải giống như là bao la biển trời thì mới có thể duy trì được lâu. Để cô ấy chấp nhận là sau ánh hào quang, sau sao hoa của cuộc sống, nghề nghiệp thì cô ấy sẽ trở về chốn bình yên này. Thì cái chốn này nếu như có thể nó không sao hoa bằng, nhưng cái người đàn ông này không sao hoa bằng những cái đàn ông, người đàn ông trên thế giới cô ấy gặp, nhưng người đàn ông được cái đó là sự bình yên, sự an toàn tuyệt đối thì mới xứng đáng để người ta bỏ cái sự, những cái cám dỗ, những cái lời đưa đón, những cái chào mời khác, biết bao nhiêu người săn đón khác để về với anh. Chứ nếu mình thấy mình đàn ông mình không bằng những người đàn ông khác, họ giàu, họ có điều kiện mà mình lại khó chịu nữa, cô ấy về với mình, cô ấy vừa không có được những cái sự bao bọc về mặt vật chất, đã vậy còn áp lực, không bình yên về mặt tinh thần nữa, ai đâu mà chịu cho nổi. Điều đó nó dễ hiểu mà. Cô ấy quyết định bỏ những cái người đàn ông khác săn đón thì cái giá mình đổi lại mình phải có được cái bình yên cho họ. Anh thiếu tự tin không? Anh đúng là chính xác, anh bị thiếu tự tin và anh sợ là mình sẽ không kham nổi cô ấy đúng không? Anh bị kiểu gì á. Bây giờ em hỏi anh chính xác, anh sợ là khi tán cô ấy từ chối anh, hay anh sợ là khi quen được rồi anh sẽ không có đủ khả năng lo qua được cho cô ấy rồi cũng sẽ mất? Hai cái khái niệm khác nhau. Đúng rồi. Cái vế thứ hai á là anh sợ khi quen được cô ấy rồi anh sẽ mất. Vế thứ hai em sợ vậy.
Thực ra thì trước đây em cũng từng như vậy, khi em cho nên em mới cài trẻ mà em cài dữ vậy để em mong cái sự nghiệp thì lại nhanh rồi mới lo được cái người phụ nữ mình để là khi quen rồi thì sẽ không sợ mất. Nhưng đi qua chương trình này với bữa giờ em mới nghĩ được điều này nè, thanh xuân không lấy lại được, cho nên là bây giờ mình ai cũng có một cái nỗi sợ thì bây giờ mình đúng là mình chưa đủ để lo cho cô ấy lâu dài. Bây giờ anh hỏi anh nếu ai hỏi anh mà kêu là quen Hiếu Lan rồi chắc cưới được con tao không thì chắc cứu anh không trả lời được đâu. Nhưng cái quan trọng là anh không ngừng nỗ lực, anh quen rồi cứ cố làm đi. Giả sử như nếu vẫn chưa đủ tiền hay gì lý do đó vẫn chưa đáp ứng được cái nhu cầu kinh tế thực tế hai đứa có thể cưới được nhau thì chia tay vì điều đó thì nhưng ít nhất anh sẽ không bị hối hận là mình đã không làm, mình đã cài hết mình rồi. Khi cô ấy nếu cô ấy có phải rời xa anh thì cô ấy cũng phải sẽ luôn tôn trọng anh rằng là anh đã vì cô ấy cố gắng rất là nhiều rồi. Em nghĩ nếu như là dũng khí đàn ông của mình cần có thể hiện lúc này thôi, chứ đợi mọi thứ mà có tiền giàu sung sướng rồi mới tán người mình yêu thì mọi thứ nó dễ rồi, nó chỉ lúc đó chân thành nó không nhiều. Lúc mà mình có tiền mình lại không muốn. Đó chính là lý do tại sao mấy cái anh có điều kiện giàu mà gặp cái anh gặp cái Hiếu Lan trong cái thế giới hào nhoáng kia tán Hiếu Lan không chịu, bởi vì cô ấy không có tin mấy người đó. Cô ấy nghĩ rằng là họ có nguồn lực tài chính tốt hay là điều kiện tốt nên họ đến cô ấy bởi vì họ xum xuê điều đó. Họ tin những người có ý chí làm những cái điều kỳ tích hơn. Cho nên anh cần phải chứng minh điều đó, một sự nỗ lực vô cùng. Trong lúc Huy đang băn khoăn về những điều Nam nói, Huy không biết rằng Nam đang nói chuyện với Lan và họ phát hiện ra một điều không thể ngờ. Nhắn tin anh sao anh không trả lời? Hồi nào? Làm gì chưa làm gì có nhắn? Chưa làm gì có bà coi lại đi. Thế là trước em nhắn sao anh trả lời? Lúc nào nhắn vô đâu? Nhắn vô điện thoại. Làm gì có? Anh em rồi. Chém á. Không có nhận tin nhắn nào luôn. Tin nhắn đến cô một nùi luôn, cô không trả lời á. Sao kỳ vậy ta? Đâu để đọc lại thử coi, rốt cuộc lúc đó gửi khi nào? Em có gửi đây. hôm qua. Đây cuối cùng nè, anh không có nhận bất cứ gì hết. Em có gửi nhiều lắm, gửi nhiều lần nữa cơ. Thì cái này anh cũng không nhận được luôn. Không, tôi không có bất kỳ. Anh chặn số em hả? Đâu có chặn đâu, vẫn gọi bình thường, hồi trưa mới gọi em đó. Khi mà Nam ngồi nói chuyện với Hiếu Lan ở cầu thang á thì mới biết ra một điều mà bị thiếu sót, nó ít nhiều nó cũng dẫn đến nếu như Nam biết sớm hơn có lẽ là cái cách cư xử nó cũng sẽ khác. Đó là hôm trước Nam có nói rằng là Nam nhắn tin cho Hiếu Lan thì cái lần cuối cùng nhận được cái điều nhận được đó chính là sự im lặng, không có bất kỳ gì hết. Để có thể hiểu được phát hiện này gây sốc đến thế nào, chúng ta phải quay ngược thời gian về vài ngày trước. Chính xác là Nam đưa cho em hai lựa chọn. Em chọn kiểu nào Nam cũng sẽ theo. Tại vì Nam chấp nhận cái giá của cả hai lựa chọn đó rồi. Em cho anh cơ hội. Ok. Nam tuyên bố sẽ theo đuổi Lan và Lan cũng đồng ý. Nhưng rồi trong ngày kế tiếp, thái độ của cả hai đều lạnh lùng một cách khó hiểu. Tối qua khi mà nói chuyện với Lan xong thì em có nhắn trước một đoạn chiều mai em cũng đi shooting phải không? Thì sau đó cái em nhận được là sự im lặng. Sự im lặng có nghĩa là hoặc cô ấy đi ngủ rồi, hoặc là thực ra cô ấy không có bận tâm gì nữa. Thì em chỉ là quên trả lời thôi. Quên trả lời xong đến hồi đi cà phê về thì lúc mà đi cà phê về tới nhà thì anh nhắn tin một tin nhắn là bye. Sau khi có một buổi cà phê sáng nhạt nhẽo thì khi Nam đi Nam có nhắn cái tin nhắn nhẹ nhàng là bye. Bye có nghĩa là bye bye đó là bye gì vậy anh? Bye gì sao? Không mà em với ôi em xin lỗi anh là em mới chợt nhận ra là em chưa trả lời tin nhắn, là cái tin nhắn anh sẽ cố gắng về sớm, chiều mai em cũng phải shooting phải không? Nam cũng hơi chút xíu là thắc mắc tại vì mình chỉ nhắn tin chào thôi mà, nửa hiểu rồi nhưng mà vẫn cố hỏi lại vậy để tránh trường hợp mình hiểu sai. Nam sẽ hỏi là nhắn một tin nhắn gọn này why, tại sao,
thì Lan chỉ nhắn lại ngắn gọn thôi, càng ngắn gọn hơn Nam nữa. Chấm chấm chấm, 3 dấu chấm. Thì có nghĩa là thay cho cái 3 dấu chấm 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 đó, nó thay cho việc đó là we done, chúng ta kết thúc đó. Thì Nam cũng hơi níu kéo để xíu nữa. Nam lại nhắn một cái tin là sao xin lỗi, chỉ là chào để đi làm thôi mà. Và tiếp tục Lan vẫn như tối hôm trước. Cái Nam nhận được đó là sự im lặng, không có bất kỳ tin nhắn nào phản hồi lại nữa. Thì theo cách hiểu của Nam và Lan từ đêm qua lẫn tới sáng nay là đủ để khẳng định là we done, Nam và Lan kết thúc, sao không có cái gì tiến triển hơn nữa. Em có xin lỗi và xin lỗi một cách rất là ý là rất là kiểu giống như là biết lỗi. Nhắn tin khá là dài. Này em xin lỗi về việc quên trả lời tin nhắn của anh. Em biết cảm giác đó. Việc em đi shooting ngày hôm nay ấy, qua em hơi hoang mang nên thức khuya, suy nghĩ rồi sáng lu bu quá nên không kịp trả lời tin nhắn của anh. Nói như vậy rất là rõ ràng. Không trả lời luôn, thà nói ok hoặc là một chữ ok, một chữ chấm, có cái gì cũng được. Tin nhắn cuối cùng của Lan cũng là tin nhắn quan trọng nhất, đã không đến được với Nam, gây ra hiểu lầm cho cả hai. Đọc chưa? Bây giờ đọc nè. Bởi vậy cái là lý do nhiều thứ xảy ra. Thiêu Lan có hỏi thẳng là xem sao em nhắn tin với anh này mà anh không trả lời, thì mới phát hiện ra là bên điện thoại anh Nam không có nhận được tin nhắn. Cô ấy có gửi tin nhắn đáp trả cho Nam, gửi nhiều người khác, 2-3 tin rồi, mỗi tin rất là dài, giải thích cho cái việc là sorry anh em bận cùng mọi người, em không trả lời tin nhắn, sorry cái này kia. Nói chung là rất là chuẩn mực lịch sự, không đến nỗi lạnh lùng phũ phàng như Nam từng nghĩ là người ta không thích Nam trả lời, người ta từ chối thẳng. Cô ấy là đang nghĩ em tại sao lại phủ ngược cô ấy lại. Sự cố mà không thể nhận được tin nhắn của nhau làm cho Lan hiểu lầm anh Nam là không thèm trả lời tin nhắn của mình, trong khi hồi tối hôm qua mới nói là anh sẽ thả thính em. Hiểu lầm tai hại ấy mãi đến bây giờ mới được giải tỏa. Liệu có còn kịp cho một mối tình? Tiếc, nhưng mà tiếc là không có được cái sự giải thích cho nhau một cách đầy đủ hơn. Nhưng mà dù sao cũng đã muộn. Nó giống như nó làm đứt một cảm xúc. Kiểu cảm giác như cũng có cảm tình từ hồi đầu xíu. Không, anh em tự nhiên lại trực tiếp lại chủ động thả thính mình nữa. Mà đến ngày hôm sau thì tin nhắn lại bị đứt. Và với Lan thì bây giờ xuất hiện quá nhiều tình tiết, quá nhiều người xung quanh với cái trạng thái cảm xúc rất là cao. Cả Lan cũng đang rất là rối bời, cho nên là Nam nghĩ là cũng không Nam sẽ không có bất kỳ cái thay đổi cảm xúc gì với chuyện với Lan nữa. Thì cảm giác như là Lan thì rất là nhạy cảm, nên chỉ cần một cái dấu hiệu nào đó gì thôi là Lan sẽ cắt đứt cái cảm xúc đó để nó không ảnh hưởng đến mình. Lan nó hiểu, nhưng cái vấn đề bây giờ là chuyện đó không còn quan trọng nữa, chuyện đó nó không còn quan trọng nữa, cho nên hiểu chỉ là để hiểu thôi, còn Lan không cần chuyện đó nữa. Đúng hay sai nữa nó cũng không còn quan trọng. Bởi vậy nên sao? Coi như mà vẫn bạn bè vẫn tốt, mà làm anh em vẫn rất là tốt, không sao cả. Lỗi tại định mệnh đây. Vậy là mọi chuyện đã quá muộn. Mối lương duyên Nam Lan đã đứt không cách gì nối lại được. Ngay sau phát hiện đáng tiếc ấy, Lan đã có một cuộc hẹn với Tâm. Anh có gì muốn nói với em? Anh nói chuyện đi. Em muốn nghe không? Hả? Thấy mặt em căng thẳng đó. Tại em muốn bình tĩnh thì mới nói chuyện được. Sợ Anh đang bình tĩnh mà. Sợ em không có được bình tĩnh. Why? Có chuyện gì mà em cần bình tĩnh? Thôi đi về đi. Đi về. Sao vậy? Anh không muốn nói nữa. Đi. Sao không muốn nói nữa? Thì khi nói chuyện thì anh không thấy kết nối thì anh không muốn nói. Tại vì nói chuyện thì phải thực sự muốn chia sẻ thì anh mới cảm nhận được thì anh mới nói, chứ còn bình thường thì không phải anh bạ đâu anh nói đó. Anh nhắn tin cho em cảm nhận sao tin nhắn khi em nói. Mà Lan chưa đọc hết tin nhắn tại vì nó quá dài, không đọc.
hay là để không mà cứ ổng hỏi chứ em thấy như thế nào em trả lời. Em thấy cảm giác sao là Lan cứ phải ngồi lén lén cầm điện thoại Lan đọc lại xong Lan trả lời, tại vì Lan chưa có đọc tin nhắn. Xong rồi kiểu sợ ổng tổn thương rồi ổng ý là ổng nhắn quá dài đi và mình không thèm đọc á, kiểu đó mà Lan rất là lười đọc tin nhắn. Hả? Những tin nhắn trước thì em rất là ý là em cũng hiểu, nhưng cái tin nhắn mà có cái từ vợ trong đó thì em không đồng ý. Cái lúc đó cảm xúc anh bị over. Thì đó, anh biết cảm xúc anh over thì anh nên anh biết điều đó thì anh có thể giải thích được những lúc mà anh không kiềm chế được, hoặc là anh cần biết lúc nào anh over để anh hạn chế lại. Ôi cái tin nhắn nó dài mà ghê lắm, giống như cái đời anh nói mà anh bị ai nhập hay như thế nào nói chuyện rất là kỳ á, xong mình kêu anh muốn có một happy ending rồi vợ ơi gì mà anh chở vợ đi lại chối cái gì vậy. Thì anh nghĩ là cái tin nhắn hôm qua là anh bị over cảm xúc. Thì đó thì anh nên kiềm chế lại, thì coi như là em biết như vậy thôi. Nó cho chứ không phải là anh những cái điều đó thực sự là nó là cảm xúc trong cái lúc đó, cho nên là anh nghĩ là nó cũng không phải là lời. Em chỉ thấy yên tâm là hôm nay anh tỉnh là được rồi. Anh sợ em hiểu lầm là thằng này chứ gì vội vàng nhé. Không có không sao, em biết mà. Ok vậy thôi, đi vô đi. Em thấy ổn rồi. Mình đến sau đó mình nằm và mình suy nghĩ lại, mình thấy mình bị lố. Cái em cách em nhìn anh Tâm khác luôn, nó không còn thần tượng hay không còn đẹp đẽ như hồi xưa nữa, hiểu không? Ai cũng có những cái khuyết điểm hay là những cái lúc mà cảm xúc nó chi phối, thì điều quan trọng là mình control nó và học cách control nó, kiểm soát nó cho nó bình thường, tự nhiên thôi. Đúng là ở đời ai cũng phải trải qua những sai lầm, chỉ là có những sai lầm khó mà sửa chữa được. Đêm nay có 3 chàng trai ngồi ôm những nỗi niềm khó tả. Những nỗi niềm ấy mang chung một cái tên: thiếu Lan. Con đường đi tìm tình yêu của các bạn trẻ của ngôi nhà chung thật gian nan. Huy muốn tiến đến với Lan nhưng còn nhiều e ngại vì Tâm cũng đang tấn công Lan. Còn Nam thì không còn chút hy vọng nào trên con đường tình duyên của mình. Những câu chuyện tình yêu rồi sẽ đi về đâu? Mời các bạn đón xem Ngôi nhà chung tập tiếp theo.